phỏng vấn độc quyền với People Daily, tình hình hiện tại của Thành Nghị được tiết lộ và địa vị của anh trong ngành giải trí đã có những thay đổi mới. Thành Nghị, 35 tuổi, thể hiện đúng tinh thần thượng võ qua hành động của mình. Từ Lục Liên Tháp đến vòng xoáy tranh cãi, anh luôn dùng vai diễn của mình như một phương tiện để đưa văn hóa võ thuật tiến lên. Tự mình thể hiện 90% các cảnh chiến đấu, khắc ghi những động tác vào trí nhớ. Người truyền bá văn hóa này đã chứng minh với một thập kỷ kinh nghiệm rằng đỉnh cao danh vọng không đến từ sự nổi tiếng đột ngột, mà là qua quá trình rèn luyện bản thân lâu dài, giữ vững khát vọng ban đầu giữa những biến động. Trong thời đại chạy theo giao thông như hiện nay, không thiếu những huyền thoại nổi tiếng chỉ sau một đêm trong làng giải trí trong nước. Mặc dù bề ngoài có vẻ rất sôi động, nhưng chỉ có một số ít diễn viên có thể thực sự đứng vững trong thời gian dài. Thành Nghị là một trong những ví dụ tiêu biểu nhất. Từ màn trình diễn chói sáng trong Tháp Liên Hoa cho đến tranh cãi do Đi núi đi biển, nam diễn viên 35 tuổi hiện đang đứng trước ngã ba đường trong dư luận và sự nghiệp. Giờ đây, một cuộc phỏng vấn chuyên sâu của tờ Nhân dân Nhật báo đã tiết lộ hoàn toàn tình hình thực tế của Trình Nghị. Chỉ đến lúc đó mọi người mới nhận ra rằng vị trí của anh trong nhóm đã lặng lẽ thay đổi. Gần đây, trong chuyên mục phỏng vấn hiện tại của khách hàng tờ People Daily, Thành Nghị, 35 tuổi, đã nói câu nói vang dội này: chính vì không ai làm nên tôi phải làm, tôi hy vọng có thể cùng hàng chục ngàn khán giả quảng bá võ thuật Trung Hoa. Thành Nghị ăn mặc khá đơn giản trước ống kính, biểu cảm cũng rất tự nhiên, nhưng vừa nhắc đến võ thuật, sự nhiệt huyết trong mắt anh liền hiện lên. Cuộc phỏng vấn này đã nhận được hơn 300.000 lượt thích, đã tiết lộ hoàn toàn bức tranh thực sự đằng sau hào quang của streamer hàng đầu. Anh ấy chưa bao giờ là một ngôi sao chỉ theo đuổi sự nghiệp, mà là một lữ khách sử dụng vai trò của mình như một con thuyền để đưa văn hóa võ thuật tiến lên phía trước. Khi người dẫn chương trình hỏi, với anh, tinh thần hiệp sĩ có ý nghĩa gì? Thành Nghị suy nghĩ một lát rồi trả lời: tôi nghĩ đó là tinh thần trách nhiệm. Tinh thần hiệp sĩ đích thực là đứng lên vì đất nước và nhân dân. Sự hiểu biết này không phải là một khẩu hiệu suông mà là một hành động thực sự khắc sâu vào xương tủy. Trong phòng thay đồ của Thành Nghị luôn có những kịch bản và ghi chú được đánh dấu rõ ràng về phản ứng cơ thể. Từ những chi tiết như cường độ thở khi nói, đến những khoảnh khắc quan trọng như sự thay đổi trong mắt vào thời điểm chất độc có hiệu lực. Sự nắm bắt sâu sắc của ông về những chi tiết tinh tế đó chính xác là minh chứng cho cách diễn giải tuyệt vời nhất về nghề diễn viên. Tuy nhiên, so với cách diễn giải chính xác của ông, điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là sự kính trọng của Thành Nghị đối với văn hóa võ thuật. Trong ngành công nghiệp đầy rẫy diễn viên đóng thế hành động này, anh luôn khăng khăng tự mình thực hiện các cảnh chiến đấu và anh đã tự mình hoàn thành hơn 90% các cảnh chiến đấu. Để đạt được hiệu ứng hình ảnh đẹp hơn, anh ấy đã luyện tập đấm bốc và kiếm thuật mỗi ngày, ghi nhớ các động tác một cách chắc chắn trong cơ bắp của mình. Mặc dù bị thương trong quá trình quay phim, anh vẫn kiên trì hoàn thành vai diễn. Anh nói rằng điều này chủ yếu là để cơ thể anh ghi nhớ cảm giác bị thương là thật. Cách cống hiến hết mình cho vai diễn này khiến cho mỗi nhân vật do Thành Nghị tạo ra đều có dấu vết sinh lý đặc biệt. Sự kiên trì trong diễn xuất của anh, giống như một hiệp sĩ đơn độc trong thế giới võ thuật, đã mang đến sự chân thành hiếm có cho ngành giải trí đầy biến động ngày nay. Khi nhiều cư dân mạng chứng kiến tình huống này, họ đều nói rằng Thành Nghị khó mà không nổi tiếng. Câu nói này rõ ràng là đang ca ngợi sự nổi tiếng và thực lực của anh. Trên thực tế, ít người hiểu rằng vinh quang hiện tại của ông là kết quả của hàng thập kỷ chịu đựng mồ hôi và nước mắt. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Thành Nghị trong 14 năm qua, đây thực sự là một bản phác thảo trắng, sống động, với cả khía cạnh tích cực và tiêu cực được thể hiện một cách sống động. Trong vở kịch, anh là một hiệp sĩ cứng rắn, quyết đoán và mạnh mẽ, nhưng thực tế, anh trở thành một cậu bé theo đuổi ước mơ, người đã vượt qua cơn bão bạo lực trực tuyến và trải qua nhiều khó khăn. Vào cuối mùa thu năm 2011, Trình Nghị, 21 tuổi, trong trang phục lính gác lặng lẽ chờ đợi trên phim trường Đường Cung Mỹ Nhân để chuẩn bị quay phim. Khi đó, anh vào vai Phùng Tiểu Bảo, chỉ có vài câu thoại nhưng ngày nào anh cũng đắm chìm vào kịch bản, suy nghĩ và luyện tập không ngừng. Sự khởi đầu không được chú ý này cũng trở thành nền tảng cho sự nghiệp diễn xuất của ông. Sau đó, Thành Nghị xuất hiện trong các bộ phim như Tình Yêu Kỳ Lạ và Ký Túc Xá Nữ. Mặc dù những tác phẩm này khá hay nhưng chúng vẫn chưa thực sự đưa anh vào mắt công chúng. Năm 2016, vai diễn Lâm Tĩnh Vũ trong Truyền thuyết Chu Sâm đã mở ra cánh cửa bước vào thế giới cổ tích cho Trình Nghị. Tuy nhiên, điều này cũng mang đến cho anh cuộc tấn công bạo lực mạng đầu tiên trong đời. Vì bị so sánh với Vương Tuấn Khải, nam diễn viên thủ vai thời niên thiếu của nhân vật này, nên Thành Nghị đã bị một số người hâm mộ cực đoan chỉ trích là xấu xí. Điều thậm chí còn không thể chịu đựng hơn nữa là có người đã ném ảnh của anh ấy vào buổi ra mắt tác phẩm. Nhìn thấy những bình luận tiêu cực trên mạng, Thành Nghị quyết định đóng tài khoản mạng xã hội của mình. Ông hiểu rõ rằng chỉ bằng cách tạo ra những tác phẩm đủ xuất sắc, ông mới có thể xóa bỏ được định kiến bên ngoài. Năm 2020, Lưu Ly trở thành hit, nhân vật Du Tư Phong cũng trở nên cực kỳ nổi tiếng.
Anh lập tức trở thành hit và trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi trong năm đó, đồng thời cũng đưa sự nghiệp của Trình Nghị đến một bước ngoặt quan trọng. Vị đệ tử của cung lai này, người đã trải qua tình yêu đau khổ trong 10 kiếp, ý nghĩa của cuộc sống được soi sáng bởi sự trêu chọc và tình cảm trong đôi mắt của anh. Mỗi lần nhìn nữ chính, ánh mắt anh luôn tràn ngập sự ấm áp và dịu dàng không thể kìm nén, giống như sự mềm yếu trong trái tim anh bị nhẹ nhàng chạm vào. Cho dù có hiểu lầm hay tổn thương thì sự quan tâm trong mắt cũng không thể biến mất hoàn toàn. Khi thể hiện nhân vật đang chịu đựng nỗi đau, Thành Nghị không bao giờ dùng những động tác cường điệu để thể hiện điều đó. Anh ấy không dùng những động tác khoa trương mà dựa vào đôi mắt u ám và hàng mi khẽ run để thể hiện trọn vẹn sự yếu đuối, cảm thấy bị oan ức nhưng không muốn tự vệ. Nhờ tác phẩm này, Trình Nghị cuối cùng cũng có được chỗ đứng trong ngành giải trí. Không lâu sau, sự kiện Vân Ca Huy lại kéo anh vào vũng lầy lần nữa. Tại lễ bế mạc chính thức, người hâm mộ rất mong chờ sự tương tác ngọt ngào giữa Thành Nghị và Viên Băng Yến, người đóng vai nữ chính, và mọi người đều rất mong chờ điều đó. Để không ảnh hưởng đến bộ phim mới sắp ra mắt, Thành Nghị cố tình giữ khoảng cách với Viên Băng Yến để tránh bị đồn đoán. Không ngờ, hành động này lại bị người ngoài hiểu lầm là bắt nạt nơi công sở hay làm lớn, và có thời gian, Thành Nghị trở thành mục tiêu chỉ trích của dư luận. Đối mặt với lời buộc tội đột ngột này, anh lại một lần nữa đứng lên và bắt đầu chứng minh sự trong sạch của mình bằng hành động. Năm 2023, bộ phim võ thuật Lầu Liên Hoa do Trình Nghị thủ vai chính được phát sóng trực tuyến, đưa sự nghiệp diễn xuất của anh lên một tầm cao mới. Trong vở kịch, anh không chỉ thể hiện sinh động tinh thần anh hùng của Lý Tường Nghi trong thế giới võ thuật mà còn khắc họa được sự lý trí và sáng suốt của người bình thường. Lý Liên Hoa, diễn xuất của anh khá nhiều tầng lớp, việc nắm bắt được ẩn chứa đại nghĩa trong sự bình dị này không chỉ phản ánh sự hiểu biết của Thành Nghị về vai diễn mà còn chứng minh khả năng xử lý những vai diễn phức tạp của anh. Ngay khi bộ phim được phát sóng, anh đã thành công khẳng định mình là nam thần quyền lực trong phim cổ trang. Không ngờ, danh hiệu này đã đột ngột bị tước mất chỉ sau 2 năm. Bạn phải tập trung cao độ khi xem phim truyền hình, nếu bạn chỉ coi đó là cách giết thời gian và xem một cách ngắt quãng thì tốt nhất là không nên xem. Trong một sự kiện công cộng, Thành Nghị nghe được những lời lẽ khó nghe từ cư dân mạng và chỉ biết cười khổ nói rằng, tôi bất lực. Tác phẩm trước đây rất được ưa chuộng, Go to the Mountain and See, được cho là kiệt tác của Thành Nghị, một lần nữa đạt đến đỉnh cao sau khi Lotus Tower trở thành thần, nhưng không ngờ cuối cùng nó lại trở thành tâm điểm của những tranh cãi liên miên. Từ những lời chế giễu ác ý về ngoại hình xuống cấp cho đến lời tư vấn chuyên môn về kỹ năng diễn xuất kém, có vô số bình luận. Từ những tranh cãi chuyên môn về những sai lầm liên tiếp cho đến làn sóng chỉ trích, dạy khán giả cách xem kịch, đây là những chủ đề nóng hổi được nhiều người quan tâm. Cơn bão dư luận kéo dài nhiều tháng này đã phơi bày tình huống khó xử mà Thành Nghị, 35 tuổi, phải đối mặt. Cuộc phỏng vấn độc quyền với tờ Nhân dân Nhật báo giống như một tia sáng xuyên qua màn sương mù của dư luận, mang lại sự sáng tỏ cho đôi mắt của mọi người. Hãy để mọi người thấy được sự tôn trọng của nam diễn viên đối với nghề nghiệp của mình và quyết tâm kiên trì vượt qua những tranh cãi. Khi đứng trước ống kính, anh không quan tâm đến những lời đồn đoán và không đưa ra nhiều lời bào chữa. Anh tuân thủ nguyên tắc làm người tốt trước, hành động sau, để giải đáp những nghi ngờ đó và xua tan những tranh cãi bằng tình yêu chân thành của mình dành cho vai diễn và nghề nghiệp. Điều thậm chí còn hiếm hoi hơn là Thành Nghị đã nâng tầm theo đuổi nghệ thuật biểu diễn của mình lên tầm trách nhiệm văn hóa. Theo ông, võ thuật không chỉ là chiến đấu và giết chóc mà còn là cầu nối quan trọng để truyền tải văn hóa Trung Hoa. Mô hình vượt qua lợi ích và mất mát cá nhân và tập trung vào di sản văn hóa này từ lâu đã vượt ra ngoài chủ đề hời hợt về liệu những người tham gia có đủ trình độ hay không. Ngày nay, Trình Nghị không còn là cái gọi là ngôi sao giao thông nữa mà là một nhà truyền thông văn hóa. Thực sự, ông đã dùng niềm đam mê của mình như một lưỡi kiếm và sự kiên trì như một tấm khiên và bắt đầu con đường riêng của mình với tư cách là một hiệp sĩ. Sự va chạm giữa dư luận và các cuộc phỏng vấn không phải là khoảng cách giữa sức mạnh và danh tiếng, mà là một thử thách không thể tránh khỏi mà các diễn viên phải trải qua trong dòng chảy giao thông. Thành Nghị dùng hành động thực tế để nói với mọi người rằng cái gọi là đỉnh cao không chỉ là trở nên nổi tiếng với một bộ phim mà là giữ vững niềm tin ban đầu vào cơn bão và không ngừng tiến về phía trước. Cover Review đưa tin, trong 10 năm qua, lý do khiến Vu Tư Phong có thể tu luyện được ngoại hình hiện tại là vì anh đã diễn xuất rất kỹ lưỡng và liên tục trau chuốt từng vai diễn.